Xin chào tất cả các bạn, mình là Lina Handmade đây. Hôm nay chúng ta sẽ làm một chú gấu Teddy siêu mini. Chúng ta sẽ cần chuẩn bị một cuộn len màu nâu và một cái kim móc thôi. Bây giờ chúng ta sẽ móc phần chân trước. Chúng ta sẽ tạo một vòng tròn ma thuật gồm 8 mũi móc đơn. Từ hàng số 2 đến hàng số 4 thì chúng ta sẽ đều móc các mũi móc đơn vào các chân mũi. Tổng cộng là có 8 mũi móc đơn ở mỗi hàng. Kết thúc hàng số 4 chúng ta sẽ trở vào chân mũi đầu tiên và cắt len. Chúng ta sẽ làm phần chân, hai cái chân như này. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong chân thứ hai. Chúng ta sẽ nối với chân thứ nhất bằng một mũi bính và bắt đầu vào móc vào chân thứ nhất. Chúng ta sẽ móc 8 mũi móc đơn vào chân thứ nhất. Chúng ta sẽ móc một mũi tăng tại cái dây bính mà nối giữa chân thứ nhất và chân thứ hai. Chúng ta sẽ móc vào cái dây bính như này. Chúng ta sẽ móc mũi tăng vào cái dây bính đó nhé. Một mũi tăng. Tiếp theo chúng ta sẽ móc 8 mũi móc đơn vào cái chân thứ hai này. Chúng ta sẽ móc một mũi tăng vào cái phần dây bính còn lại. Tổng cộng hàng số 5 này chúng ta sẽ có 20 mũi móc đơn. Các bạn đếm lại trước khi cũng sang hàng thứ 6 nhé. Từ hàng số 6 đến hàng số 8 chúng ta sẽ móc các mũi móc đơn và các chân mũi, tổng cộng sẽ có 20 mũi móc đơn ở mỗi hàng. Đây chúng ta sẽ bắt đầu móc. Kết thúc hàng số 8 thì chúng ta sẽ sang hàng số 9. Chúng ta sẽ móc 3 mũi móc đơn và 3 mũi chân mũi đầu tiên. Hai chân mũi tiếp theo chúng ta sẽ móc một mũi giảm. 8 chân mũi tiếp theo chúng ta sẽ móc các mũi móc đơn. Hai chân mũi tiếp theo chúng ta sẽ móc một mũi giảm. 5 chân mũi còn lại chúng ta sẽ móc các mũi móc đơn. Sang hàng số 10 chúng ta sẽ móc các mũi móc đơn vào các chân mũi, tổng cộng sẽ có 18 mũi móc đơn. Sang hàng số 11 chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn này và một mũi giảm. Chúng ta sẽ lặp lại bộ này cho đến hết hàng. Trong quá trình móc thì chúng ta nên nhồi bông luôn.
số 12 chúng ta sẽ móc cụm 2 mũi móc đơn, 1 mũi giảm cho đến hết hàng. Kết thúc hàng số 12, chúng ta sẽ bắt đầu móc lên hàng số 13, chúng ta sẽ móc phần đầu luôn. Chúng ta sẽ móc hàng số 13 với cụm 2 mũi móc đơn, 1 mũi tăng cho đến hết hàng. 1 mũi móc đơn, 2 mũi móc đơn và 1 mũi tăng. Sang hàng số 14, chúng ta móc các mũi tăng vào các chân mũi. Tổng cộng sẽ có 12 lần tăng. Từ hàng số 15 đến hàng số 18, chúng ta móc các mũi móc đơn vào các chân mũi này. Tổng cộng mỗi hàng sẽ có 24 mũi móc đơn. Sang hàng số 19, chúng ta sẽ móc cụm 2 mũi móc đơn và 1 mũi giảm cho đến hết hàng. 1 mũi móc đơn, 2 mũi móc đơn và 1 mũi giảm. Chúng ta sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Sang hàng số 20, chúng ta sẽ móc cụm 1 mũi móc đơn và 1 mũi giảm cho đến hết hàng. Hàng cuối cùng, hàng số 21, chúng ta sẽ móc các mũi giảm cho đến hết hàng. Tổng cộng hàng số 21 chúng ta sẽ có 6 lần giảm. Kết thúc hàng số 21, chúng ta sẽ trở về chân mũi đầu tiên và hất lên. Chúng ta sẽ để lại một đoạn để chúng ta thắt cái vòng tròn này lại. Thì chúng ta sẽ móc phần tay, sẽ tạo một vòng tròn ma thuật gồm 6 mũi móc đơn. Từ hàng số 2 đến hàng số 5, chúng ta sẽ móc các mũi móc đơn vào đây. Tổng cộng sẽ có 6 mũi móc đơn. Chúng ta sẽ trượt vào chân mũi đầu tiên và để lại một đoạn để tía sẽ khâu vào phần thân. Chúng ta sẽ làm thêm một cái tay như này nữa. Bây giờ chúng ta sẽ làm đến phần tai của chú gấu. Chúng ta sẽ tạo một vòng tròn ma thuật gồm 5 mũi móc đơn. Hàng thứ 2, chúng ta sẽ móc các mũi tăng vào các chân mũi này. Tổng cộng sẽ có 5 lần tăng. Số 3, chúng ta sẽ móc các mũi móc đơn vào các chân mũi. Tổng cộng sẽ có 10 mũi móc đơn. Tiếp hàng, chúng ta sẽ trèo vào chân mũi đầu tiên và để lại một đoạn len để tía khâu vào phần đầu. Chúng ta sẽ làm một phần tay tương tự như này nữa. Này chúng ta sẽ làm cái phần gen ở cổ của chú gấu. Chúng ta sẽ tạo một chuỗi gồm có 17 mũi bính. Chúng sẽ bỏ qua chân mũi đầu tiên, móc từ mũi bính thứ 2 kể từ kim móc. Chúng ta sẽ trượt, dùng một mũi trượt
nó sẽ lên 2 đính, trở vào chân tiếp theo là lên 2 đính. Chúng ta cứ lặp lại cụm này cho đến hết hàng. Chúng ta sẽ để lại một đoạn len để kéo khâu lên phần này lại. Bây giờ chúng ta sẽ tạo phần mắt và phần mũi cho chú gấu. Đây chúng ta sẽ tiến hành khâu ráp các bộ phận lại với nhau. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong phần chú gấu. Chúng ta có thể thêm phần móc này để làm móc khóa cặp sách hoặc là túi sách. Và chúng ta có thể gắn chú gấu này vào áo hoặc là vào túi sách.